Vâng, tạp chí Việt Nam Hương Sắc xin chào quý vị và các bạn. Chúng tôi đang làm chương trình tại buổi tạo tác demo những tác phẩm cây cảnh nghệ thuật đến từ các nhóm nghệ nhân của các nước tham dự. Chương trình tại Festival Bonsai Châu Á Thái Bình Dương lần thứ 17 được tổ chức tại Bali, Indonesia. Jadi Mr. Apollo Ferrer ini dari Filipina, dia juga adalah juri juga di sana. Jadi dia memilih pohon lohansung ini atau podocarpus ini karena dia mensukai dengan geraknya ya. Vâng, memiliki gerak sau yang luar cây biasa. tùng La Hán thì đây là Cuma một cây ini duyên tùng. butuh dilakukan reposisi dan dia sudah menentukan mukanya ke this is the front, right? Đẹp quá. This one. Và chúng ta đến với nhóm nghệ nhân đến từ Việt Nam Karena ini adalah cabang đang tạo tác một tác phẩm menurut pemahaman mereka di Filipina. Hải Sơn Tùng. Tumbuh dari belakang untuk cabang pertama itu nggak bagus. Jadi kemungkinan besar dia akan buang atau dia akan melakukan reposisi dulu. Kita lihat sesudah reposisi apakah dia berubah pikiran untuk membuang karena menganggapan cabang pertama dari belakang itu adalah salah satu kesalahan. Nah, ini kan gambaran ya buat kita semua bahwa setiap negara memiliki pola pandang yang berbeda dalam perkembangan bonsai itu sendiri. Oke, kita sekarang ke 1, 2, 3, 4. Mr. Shinichi Nakajima from Japan. Oh. Vâng, và tiếp theo cũng là một cây duyên tùng nữa. Vừa lọc cây chi vừa tạo tức là chuyển dáng từ một cây trực sang cái vị trí mà hiện tại bây giờ các anh đang chuyển. Mr. Shinichi Nakajima is the first coming to Indonesia to teach us how to judging, how to making bonsai, and then he always maybe around 2 or 3 years come again to Indonesia to teach Và đây cũng là một us. So tác phẩm if you Hải Sơn see all Tùng. the bonsai in here, he is our father. So giving the biggest applause for Mr. Shinichi Nakajima. Thank you very much Sensei to coming again to Indonesia. Ya, ini adalah bapak bonsai kita. Kita harus akui bahwa kita belajar banyak dari Mr. Nakajima. Ya, kita belajar bagaimana menjuri 4 kolom itu lahirnya dari mana, pemahaman pemahaman Và dasar ông kita dalam berbonsai tiến sĩ sampai Nguyễn Hữu Vạn, akhirnya Chủ kawan-kawan tịch yang Hội hadir Sinh di vật sini cảnh Việt Nam, mengakui bahwa trưởng đoàn bonsai tham dự Indonesia memiliki festival kelas cũng đang dunia. để động viên Ya, anh em. Itu dikarenakan Mr. Shinichi Nakajima. Okay, can you explain what the concept of this? In Japan, I can speak Japan. This one, this side. From here over there. Okay, and then now, you know, you can listen. Neighboring is already good in from here, from there. Okay. Make it shorter because already have the dye part over there, and then I think you want to make it a little bit shiny and more gin in here. Lovers, I'm Michael Morden. I've been a Pimpis Acidula for 35 years. Indonesians, they're very particular about the Nibari. But the Pimpis Acidula has a natural Nibari. So first, you have the Nibari root formation, movement of the trunk, movement of the branches, then you have initial branches. You talk me about before you already getting the Yamadori present, then now you start Rồi. farming. Cây rơi đẹp quá. Cái tay đấy là một cái tay rất là lạ. Các nghệ nhân Philippines đang thực hiện demo, nhưng mà cái tay này ở Việt Nam mình là sẽ hiếm có. Nhưng mà ở Việt Nam có khi cây kia cắt vỏ. Cắt. Thực ra em cũng đang chưa hiểu ý đồ của các nghệ nhân này ở cái điểm tay này. Bây giờ mình đến với nhóm anh em ở Việt Nam. Ok anh mời anh.
I think we already start to farming with the pempis, and then we have some shop over there. Đây là một tác phẩm Selling the Hải Sơn Tùng farming material. do nghệ nhân Đỗ Xuân Phong của Việt Nam mình đang Maybe you know, thể hiện bản demonstration này. you can try about it. Okay, thank you very much, and then giving the biggest applause for the Michael Morgan from BSAB Philippines. Ya, jadi dia tadi menjelaskan memang dia pun punya bahan alam ya. Ya Madori itu dongkelan kalian ya, jadi punya bahan alam banyak untuk jenis Satigi khususnya, dan di dalam pengen adalah ada 20 sampai sekitar 30 spesies berbeda, sama halnya kayak di Indonesia ya, kita bisa membedakan spesies dari Anh Sinh thấy luas cảm thấy tác phẩm này như nào anh? sendiri Nói dan chung là lokalitinya. bonsai Hải Sơn Tùng lá nó Yang bé utama và untuk thân bền như thế này thì bahan một cái đường thân quá đẳng cấp rồi, quá đẳng cấp. dulu kita ya, kita Độ tahu già dari bahan nữa của nó đủ hết. karakter tua, ukuran batang, salah satunya seperti ini. Hôm nay thì nghệ nhân Đỗ Xuân Phong của đoàn Việt Nam mình hôm nay đang trực tiếp thể hiện bản demo này. Dalam memperbesar cabang Đây là một tác phẩm pada Hải saat Sơn ini, Tùng. itu bisa makan waktu di atas Một cái giống cây nó có rất nhiều ở Indonesia và nó sampai cũng nanti phân dia bố rất memiliki nhiều tahapan ở keseimbangan khu vực Phú potongan Yên nih. Việt Nam Jadi, mình. kurang lebih kalau Đây là ukuran một cái segini dalam prosesnya bisa cây, memakan waktu 15 một sampai cái chủng loại 25 tahun. cây mà để Sampai benar-benar thể jadi hiện bonsai. các Jadi cái kita tác phẩm tahu ya bonsai kenapa bonsai rất là itu đặc sắc. mahal, karena itu proses Nó có độ cứng yang lama. Nah, setelah thân itu là kuncian tuyệt vời 50% lagi bagaimana và imajinasi độ kita bo sebagai seorang bỏ seniman dalam chân sùi, berkreasi, membentuk lá lahan, nhỏ, ranting, cành dẻo, sampai akhirnya tất cả maintenance mọi cái menjaga yếu tố kesehatan pohon ini để sampai tạo nên một tác phẩm bonsai. prima dengan usia Không thể yang chê vào đâu panjang. được. Seperti kita bisa lihat, Chúng ta tiếp tục di Jakarta xem những cái Selatan nghệ itu nhân ada khác pohon yang làm việc. dibuat dari tahun 80-an ya. Oke. Sekarang kita lanjut. Oh, where is Nakajima? Yeah, you know. Ini untuk Kak Các Tua nghệ ya. nhân Indonesia các nghệ nhân Indonesia. Oh, you vâng, girlfriend? đang thực hiện một cái tác phẩm Hey, no, no. tác phẩm dân tộc. You're not finding a girlfriend, Nakajima. Indonesia. Yeah, I will looking for you one ya. Hai, hoi mai. Hai, Vietnam. Ah, good. Iya. Aduh, Homai. I want to looking find a girl. I get the older one from Philippines. That is my lovely Susan Lee. Oh. Hi. I love you. Yeah. And the older one and the younger one. Huh? My. Oh, my. Yeah. My. Aduh, bahasa. Okay. Can you explain next for this? Này là cây hải sinh tồn thì nó cũng tương tác cũng gần giống với Việt Nam, cũng có chơi cái loại hải sinh tồn. Thì tôi chọn cái giống cây này là để làm cho nó có cách nhìn nó giống nhau giữa mình, cách chơi mình với cách chơi của Indo. Cây này tôi chọn cái thế mới là ban đầu á, thì tôi chọn cái thế là đổ, nhưng mà cái thế đổ ra đó thì nó hơi thô cái cây. Thì cái dáng cây này mình phải làm cho nó ôm chậu một chút thì cái cây ra nó mới ấm được cái cây, và nhìn cái cây nó hài hòa, nó không có bị thô cái phần thân. When I saw this plant in my mind, I thought that I will choose the cascade, but after that I decided I will don't do the cascade because it's make more natural and it will make more sensual a little bit. Sebelumnya saya berpikir ini adalah cascade, ya. Ternyata setelah dilihat ini bisa di cascade. Oke, I try to. What? Why I don't do agree. you love me? No ya, no. Oke, Mai. Oke, tepuk tangan for ya. Vietnam. Oke. I want to say a little bit. I met him from Surabaya. We've been in Jakarta, Surabaya, and now in Bali. Yeah, we have very good friendship, so he understands me a lot. I know he looking a Indonesian guy like me. Because in now, oh no ya. Okay, thank you very much.
And then his name is Mr. Do Xuan Phong from Vietnam. Now I'm ready. Oh yeah, okay. Và đây là một cái tác phẩm cũng chuẩn bị được đưa lên để demo một cây duyên tùng. Okay. Lúc đầu thì hình ảnh của cây duyên tùng là như thế này đấy các bác ạ. Sorry brother. Okay. Thế sau đó dưới những cái trí tưởng tượng và đôi bàn tay vàng của các nghệ nhân, chúng ta sẽ được thưởng thức nét đẹp sau khi tạo tác. 就快完成。真佛这种东西在我们盆栽界里面算是很 Và đây là hình ảnh của cây hải sơn tùng dần dần được hình thành theo cái demo của anh em nghệ nhân. 创作盆栽真佛盆栽的时候，就是把它缩小。我们看到那个还没有完成的还没有制作的那个真佛，它就是很大。相对的，我们在视觉上它会变得主要会缩小。所以说我们把它缩小以后，那个树的幅度，树的拍照的状况，它就会变大的。好。 Okay, hello everyone. Actually, junipers is quite different from the other miscellaneous trees. And you can see from the original faces, there's a lot of branches, a lot of leaves. And there's one special light of the junipers. You have to grow it like a... Nah, nggak perlu takut ketika kita mematikan jalur seperti ini karena jalur kehidupan yang ada malah akan lebih fokus ke arah yang memiliki daun. Jadi pertumbuhan kalium di sana untuk menutup lebih cepat. Jadi keringannya pun juga bisa lebih aman dalam proses sampai akhirnya nanti jadi. And then I want to asking the last question. One more thing. Okay. It's pretty much different from the previous. Previous is easy to break, right? And junipers is easy to adjust. You can shape it all the way you want. Yeah, all the way you want. So, you know, even for example, a very bad material, you can easily turn it into a masterpiece. By the way, you can curve it just like a Lego, you know. I know it's bad example, but I think it's easier to understand my opinion. Thank you. Oke, thank you. Jadi seperti tadi bilang, memang junipers ini malah mati, ya kan, nggak berkembang. Ya, kita coba tanya. I wanna asking about in Indonesia, some the bonsai artists a little bit confused about if we bend this one, only one bending, and then we make it back and then put another side. No, it will not, because it depends on the branch sizes, the scale. If we bend the size like this one, have the proper protection, not just the wire. You have to use maybe like a bandage. Yeah, you can learn from maybe Kimura, maybe the Suzuki. The way they bend the bandage is really astonishing. Because you can see the Japanese, they often to readjust, reshape junipers. Junipers is the most